Hello anh em và chào mừng anh em đã quay trở lại với Sub Game. Anh em thân mến, theo xu hướng bây giờ thì cái gì cũng phải chen, ăn chen, ngủ chen, lướt chen và cả chơi game cũng chen luôn. Hơn nữa, trước khi có top chen xuất hiện thì anh em kiếm game cực kỳ khó khăn hoặc chẳng biết người ta đang chơi game gì để lên xu hướng. Nói chung là còn nhiều lý do, còn Sub Game thì chỉ có một lý do duy nhất, tổng hợp game cho anh em cày thôi. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thôi nào. Huyền thoại Ragnarok tiếp tục trở lại với Ragnarok 20 Hero, tựa game thuộc thể loại nhập vai cổ điển với các trận chiến nhịp độ nhanh theo phong cách hack and slash. Và với Ragnarok 20 Hero nổi bật với chế độ chơi mới và nhấn mạnh vào yếu tố hành động. Anh em có thể lựa chọn hơn 20 nghề khác nhau như Swordman và Ru để chiến đấu cả PvE lẫn PvP. Về đồ họa, nếu so sánh với các tiền bối trước đó như Ragnarok X Generation hay Ragnarok Origin thì Ragnarok 20 Heroes có nhiều điểm không bằng, thậm chí khó tính hơn, có thể đánh giá là vẫn kém xa khi vẫn giữ nguyên phong cách 3D chibi với màu sắc tươi sáng quen thuộc, không có gì đổi mới. Hiện tựa game vẫn chưa ra mắt chính thức. Tuy nhiên, Ragnarok 20 Hero đã mở đăng ký sớm vào tháng 8 tại khu vực Hàn Quốc và sẽ sớm mở bản Closed Beta ngay trong thời gian tới. Rất hy vọng nhà phát triển sẽ mở rộng tựa game này ra server quốc tế hoặc seed trong tương lai anh em nhỉ. Tiếp tục là cái tên đình đám Samurai Showdown, bản thể truyền thống của game đối kháng đấu kiếm huyền thoại, đã tái xuất với phiên bản dành riêng cho mobile. Tựa game sở hữu đồ họa vô cùng ấn tượng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Không chỉ xây dựng trên một nền không gian đậm chất Nhật từ tạo hình bám sát bản gốc cho đến những chi tiết cảnh vật, khung hình mà còn khiến chúng có cá tính riêng hiện đại. Chưa kể đến cơ chế chiến đấu đậm chất hành động chặt chém, đối kháng được lồng ghép một cách tự nhiên qua mỗi ải nhiệm vụ, càng khiến cho game thêm phần sống động và lôi cuốn. Bản mobile này có sở hữu rất nhiều tính năng và hoạt động đặc sắc của dòng game nhập vai. Anh em sẽ được khám phá rất nhiều thứ càng ở những giai đoạn về sau. Việc quan trọng nhất là anh em có đủ kiên nhẫn hay không thôi, vì ở giai đoạn đầu sẽ khá mất thời gian. Nhưng bù lại với các hiệu ứng kỹ năng đánh đấm mãn nhãn chắc chắn sẽ không khiến anh em thất vọng đâu. Đặc biệt tải game, anh em cần chuyển vùng IP sang Philippines để tải game từ App Store nha. Tiếp tục là tựa game City of Outlaws, game thế giới mở kết hợp nhập vai hành động do Vplay Interactive Private Limited phát hành. Ngay từ những hình ảnh đầu tiên khi mới công bố, rất nhiều anh em game thủ đã ngờ ngợ sao mà giống GTA 5 đến vậy. Công nhận là quá giống nhau luôn. Vào game, anh em sẽ nhập vai thành một tay xã hội đen đứng đầu của băng đảng trong thế giới ngầm. Nói chung là anh em khoái làm đại ca thì quá hợp với game này rồi. Đồ họa của game khá là bắt mắt với màu sắc rực rỡ, nhân vật được thiết kế vô cùng sống động, chi tiết. Anh em có thể tự do lựa chọn màu da cũng như giới tính ngay bước đầu vào game. Cảnh vật thành phố chân thực, chi tiết tạo cảm giác như chính anh em đang thực sự sống ở đó. Nếu anh em không thích đi theo lối mòn của những game nhập vai khác thì có thể đi dạo một vòng quanh game thôi cũng đã cảm thấy thư giãn với thành phố rộng lớn đấy rồi. Và nếu anh em là một người chơi hạ nuôi mèo thì không nên bỏ qua Cat Fantasy. Trong game có hẳn một bộ sưu tập các loại mèo trên thế giới. Cat Fantasy là tựa game nhập vai đánh theo lượt được phát triển bởi Fandor Game. Vào game, anh em sẽ được đắm mình vào một thế giới giả tưởng vô cùng đặc sắc và cùng với đó đồng hành với những chú mèo được nhân hóa thành các em gái xinh đẹp sexy. Lối chơi của Cat Fantasy khá mới lạ khi phải sử dụng các thẻ kỹ năng ở góc bên phải của màn hình để kích hoạt đòn đánh và kỹ năng của nhân vật. Mỗi nhân vật đều sẽ có những thẻ kỹ năng của riêng mình. Vì vậy, nếu anh em không kích hoạt thẻ thì nhân vật sẽ giống như mấy con bot và mặc cho lũ quái tấn công. Điểm thú vị là hai thẻ giống nhau cùng cấp bậc có thể ghép lại để tạo thành một chiếc thẻ kỹ năng cấp bậc cao hơn. Hơn nữa, game có tới hơn 50 nhân vật với các tạo hình ấn tượng, đảm bảo anh em sẽ phải choáng ngợp. Hiện tại, Cat Fantasy chỉ mới ra phiên bản Closed Beta trên nền tảng Android. Anh em có thể trải nghiệm thử xem có hợp vị của mình không trước khi chờ ngày ra mắt chính thức nha. Tiếp tục là một tựa game đa nền tảng do eBros phát hành với cái tên Herdwork Online. Game có đồ họa pixel khác với các tựa game MMORPG khác đang có ở trên thị trường. Đây cũng là một điểm nhấn để giúp cho Herdwork Online có dung lượng nhẹ nhàng, cắt bỏ được nhiều hiệu ứng hình ảnh hoành tráng để những máy có cấu hình yếu được trải nghiệm một cách mượt mà. Âm thanh game với giai điệu nhẹ nhàng kết hợp với cảnh vật yên bình tạo cảm giác thoải mái trong quá trình cày cuốc tăng cấp nhân vật. Do game vẫn đang trong thời gian Early Access nên đôi khi sẽ gặp một số lỗi nhỏ khiến cho anh em cảm thấy khó chịu. Và như Sub Game tìm hiểu thì đa phần người chơi trên Steam cho rằng tỷ lệ drop đổ rất thấp dẫn đến tốn thời gian cày cuốc. Tuy nhiên thì trong thời gian tới, nhà phát hành chắc chắn sẽ có những bản cập nhật điều chỉnh phù hợp hơn. Nếu anh em đang muốn tìm cho mình một tựa game cày cuốc có thể chơi ở bất cứ đâu, bất cứ nền tảng nào cùng với bạn bè thì Herdwork Online chính là sự lựa chọn hoàn hảo. Với cấu hình khá nhẹ nhàng nên các máy cấu hình yếu vẫn có thể gánh nổi mức setting từ trung bình trở lên. Thứ 6 là tựa game Crystal Quest, game thuộc thể loại RPG mô phỏng hành trình trở thành một đô vật vĩ đại do Mega Cast Studio sản xuất và Skybound Game phát hành. Chắc chắn rồi, vào game em sẽ hóa thân thành một đô vật hạng nặng và bắt đầu hành trình đi tới đỉnh cao của môn thể thao ngàn cân này. Phần đồ họa của game được nhận xét là rất thân thiện, tạo hình nhân vật chỉ gồm những khối vuông pixel đầy màu sắc. Âm thanh 8 bit được đưa vào game khá phù hợp, đôi khi vừa vui tươi nhưng cũng dồn dập mỗi khi người chơi bắt đầu một trận đấu nảy lửa.
Có thể nói, thể loại RPG vốn đã quá quen thuộc với các anh em, nhưng một tựa game RPG mang đề tài đồ vật thì quả thật xưa nay hiếm. Western Quest ra mắt đã giành được sự quan tâm đông đảo từ anh em game thủ trên toàn cầu. Nếu yêu thích thể loại game nặng đô này thì anh em tham khảo nha. Thứ 7, với một tựa game dành cho anh em đam mê những chiếc tâm hồn to, được phát hành bởi Metazoid Private Limited AFK Angel. Thuộc thể loại nhập vai nhàn rỗi, đến với Angel, anh em có thể thu thập các nữ thần xinh đẹp quyến rũ thông qua khám phá các địa danh linh thiêng nằm rải rác trên toàn thế giới và khai quật các di tích cổ xưa. Lối chơi của AFK Angel có phần khác với những tựa game nhập vai nhàn rỗi khác khi game sử dụng phong cách cổ điển. Nếu đã từng cày qua con game Ayakashi Ghost Guild thì sẽ không quá xa lạ với lối chơi của game này. Anh em sẽ điều khiển các nữ thần của mình đánh quái từng màn, thường thì sẽ có số lượng màn nhất định trong một bản đồ. Quái và boss sẽ tăng cấp độ theo từng màn nên anh em phải nâng cấp bản thân liên tục để tránh việc bị kẹt map. Với tạo hình các nhân vật nữ thần theo phong cách quyến rũ cùng nền đồ họa 2D đẹp mắt, đảm bảo sẽ mang đến cho anh em những khoảnh khắc mãn nhãn nhất. Điểm thú vị không thể không kể đến chính là cơ chế AFK của tựa game này có thể tăng tới tận 24 giờ thay vì 12 giờ như các tựa game AFK cùng thể loại. Nếu là một người chơi quá bận rộn nhưng vẫn muốn cày cuốc thì đây là một tựa game sinh ra để dành cho anh em rồi. Icarus M Guild Wars chính là phần tiếp theo của game Icarus M Rider of Icarus vừa chính thức ra mắt ngày 23 tháng 8 vừa rồi và đây là phiên bản dành cho Android. Tựa game thuộc thể loại thế giới mở MMORPG lấy bối cảnh trong một thế giới rộng lớn và kỳ vĩ. Khi mà trăng máu mọc, các trận chiến bất tận và đầy căng thẳng bắt đầu. Anh em có thể tham gia vào các cuộc chiến quy mô lớn để đánh bại các boss thế giới và giành những phần thưởng to lớn. Nhìn vào gameplay, anh em cũng thấy được đồ họa mắc phê của Icarus M Guild Wars cực nét, cực chi tiết, màu sắc vô cùng hài hòa. Anh em sẽ có những trải nghiệm chuyến bay tuyệt đẹp trên bầu trời và biển cả. Vừa có thể cày cuốc đánh đấm, vừa có thể lượn khắp thế giới, phiêu lưu giải trí thì còn gì mà không lựa chọn Icarus M Guild Wars nhỉ? Thêm một cái tên đến từ series Ragnarok chính là Ragnarok Fire Return. Khác hoàn toàn với Ragnarok 20 Heroes, Ragnarok Fire Return là tựa game thuộc thể loại MMORPG đơn thuần với lối chơi hành động theo chuỗi nhiệm vụ cùng nền đồ họa 3D được xây dựng theo phong cách chibi vô cùng dễ thương. Ragnarok Fire Resurrection là phiên bản nối tiếp của phần game Ragnarok Valkyrie Rebellion với trọng tâm câu chuyện sẽ là Valkyrie. Với nhiều sự cải tiến mới mẻ, anh em còn được trải nghiệm những điểm hấp dẫn của Ragnarok nguyên bản nhưng theo một hướng thú vị hơn. Tựa game này được đánh giá là khá nặng đô so với các tân binh khác bởi nó được phát hành đa nền tảng cả ở PC và mobile. Với sự tiếp nối từ Ragnarok Valkyrie Uprising, game mang đến sự xuất hiện của nhiều nhân vật mới, song nội dung vẫn sử dụng cốt truyện cũ. Và yêu thích thế giới Ragnarok thì không thể bỏ qua Ragnarok Fire Return được rồi. Cuối cùng, trong top game trending ngày hôm nay chính là một tựa game đến từ mấy anh tàu Magic Rebirth. Đây là một trò chơi hành động hardcore đầy ma thuật được đặt trong một lục địa hậu tận thế. Nền văn minh công nghệ đã suy tàn và phép thuật trỗi dậy trở lại, tạo ra một thế giới mới đầy nguy hiểm nhưng cũng không kém phần bất ngờ. Vào game, anh em sẽ đóng vai thành một nhà thám hiểm có nhiệm vụ khám phá và hóa giải những bí ẩn ly kỳ trong thế giới đầy những điều kỳ lạ. Song song với đó là những cuộc chiến không hồi kết với những con quái khủng boss mạnh đến từ bóng tối. Tựa game này có một hệ thống chiến đấu phức tạp và đầy thử thách, đòi hỏi anh em phải biết cách sử dụng các kỹ năng và phép thuật của mình một cách hiệu quả. Ngoài ra, anh em cũng có thể tùy chỉnh nhân vật của mình với nhiều loại vũ khí, áo giáp và phép thuật khác nhau. Game có chế độ chơi phong phú, đa dạng. Và phải nhắc trước với anh em là những cửa ải ở trong Magic Rebirth không hề dễ ăn một chút nào. Nhưng không sao, game có chế độ đa người chơi, một mình quẩy không nổi thì rủ thêm anh em, bạn bè, đồng nghiệp vào cùng chiến thôi. Thêm một lưu ý là mỗi một con boss mà anh em gặp phải thì đều hoàn toàn mới, chỉ có ghi nhớ mọi chiêu thức của boss mới có cơ hội thắng. Có làm sao để nhớ ư? Cách đơn giản nhất là dùng vô số cái chết để ghi nhớ thôi. Ok, và vừa rồi là top 10 game trending đã làm mưa làm gió các bảng xếp hạng game cuối tháng 8 đầu tháng 9. Rất nhiều con game chất lượng đang được anh em chơi hoặc đăng ký trước đều có những nét cuốn riêng biệt. Anh em thấy game hay thì cho sub game một like, một subscribe nha. Chúc anh em chơi game vui vẻ.